Triệu Lệ Dĩnh đi ăn quán nhỏ ven đường bị fan bắt gặp và chụp ảnh đăng lên mạng. Giữa nhịp sống hào nhoáng của làng giải trí Hoa ngữ, người ta thường quen nhìn thấy hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh trong những bộ đầm lộng lẫy, xuất hiện tại các sự kiện lớn, thảm đỏ hay buổi chụp ảnh thời trang đắt giá. Nhưng ít ai ngờ rằng, đằng sau ánh hào quang rực rỡ ấy, cô vẫn là một người phụ nữ giản dị, thích những khoảnh khắc đời thường như bao người khác. Và chính vì sự giản dị ấy, một buổi tối bình thường của Triệu Lệ Dĩnh tại một quán ăn nhỏ ven đường đã vô tình trở thành cơn bão nhỏ trên mạng xã hội. Tối hôm đó, thời tiết se lạnh, một cơn gió nhẹ thoảng qua mang theo hơi ấm của những hàng quán ven đường. Ở một góc nhỏ khu phố yên tĩnh, một quán ăn bình dân vẫn sáng đèn. Khách đến chủ yếu là người lao động và các bạn trẻ, bầu không khí thân mật, mộc mạc và ấm cúng. Không ai ngờ rằng, giữa những chiếc bàn nhựa giản dị ấy, một trong những minh tinh đình đám nhất Hoa ngữ, Triệu Lệ Dĩnh, lại xuất hiện. Cô mặc một chiếc áo hoodie rộng màu xám cho, đội mũ lưỡi chai đen, đeo khẩu trang che gần hết khuôn mặt, không có ekip, không vệ sĩ, không trang điểm cầu kỳ. Triệu Lệ Dĩnh chỉ ngồi bên một góc khuất của quán, gọi một vài món ăn đơn giản như bún xào, xiên nướng và nước đậu nành nóng. Trong ánh đèn vàng mờ của quán ăn nhỏ, cô hoàn toàn hòa vào đám đông, trông không khác gì một cô gái bình thường. Tuy nhiên, với một ngôi sao có lượng fan hùng hậu, việc ẩn mình giữa đời thường không bao giờ dễ dàng. Một nhóm fan trẻ ngồi ở bàn gần đó dường như đã nhận ra cô. Ban đầu họ chỉ nhìn nhau, nửa ngờ vực, nửa phấn khích. Sau vài phút quan sát, một cô gái trong nhóm khẽ reo lên, là Triệu Lệ Dĩnh. Chính là cô ấy. Mặc dù đã cố giữ bình tĩnh, ánh mắt phấn khích của họ vẫn vô tình thu hút sự chú ý của vài người xung quanh. Một bạn trẻ nhanh chóng lấy điện thoại ra chụp ảnh lén từ xa. Ánh sáng từ màn hình phản chiếu lên không gian khiến Triệu Lệ Dĩnh dường như cảm nhận được. Cô ngước lên, ánh mắt thoáng ngạc nhiên nhưng sau đó chỉ nhẹ nhàng mỉm cười, gật đầu một cách lịch sự, không tỏ ra khó chịu, không bỏ đi. Cô tiếp tục ăn bữa tối bình dị của mình, một hành động nhỏ nhưng khiến fan càng thêm xúc động. Bức ảnh ấy sau đó được đăng lên mạng xã hội kèm dòng chú thích ngắn gọn, bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh ăn quán ven đường. Cô ấy giản dị đến mức không ai nhận ra. Chỉ trong vòng vài phút, bài đăng đã lan truyền với tốc độ chóng mặt. Các diễn đàn giải trí, các trang fanpage lớn đều nhanh chóng chia sẻ lại. Cư dân mạng bình luận rôm rả, không thể tin được, nữ thần của tôi cũng thích ăn đồ ven đường như vậy sao? Trông cô ấy thật gần gũi, không còn là ngôi sao xa cách trên sân khấu nữa. Càng biết nhiều về Triệu Lệ Dĩnh, tôi càng yêu mến sự giản dị và chân thành của cô. Hình ảnh một minh tinh hạng A, từng bước đi trên thảm đỏ rực rỡ, nay ngồi ăn xiên nướng trong một quán bình dân khiến nhiều người xúc động. Bởi trong một thế giới showbiz nhiều áp lực, nơi mọi khoảnh khắc đều bị soi xét, hành động giản đơn ấy lại trở thành minh chứng cho sự mộc mạc của cô. Sau khi bức ảnh trở nên viral, nhiều nhà báo đã liên hệ với phía công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh để xác thực thông tin. Đại diện của cô chỉ trả lời ngắn gọn, đó chỉ là một buổi tối riêng tư của Dĩnh. Cô ấy cũng giống như bao người khác, có những lúc chỉ muốn tận hưởng cuộc sống đơn giản. Câu trả lời ngắn ngủi nhưng ấm lòng khiến cộng đồng mạng thêm cảm phục cách cô đối diện với sự nổi tiếng của mình. Nhiều fan lâu năm cũng chia sẻ rằng, từ khi bước chân vào làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ phong cách sống giản dị. Dù đã trở thành một trong những nữ diễn viên quyền lực nhất Trung Quốc, cô vẫn thường nói rằng bản thân thích những bữa ăn đời thường, thích tự nấu cơm hoặc đi ăn ngoài phố cùng bạn bè thân thiết. Cô từng thẳng thắn chia sẻ trong một buổi phỏng vấn, cuộc sống thật ra không cần phải quá phức tạp, tôi thích cảm giác thoải mái, tự nhiên, đó mới là hạnh phúc thật sự. Cũng chính vì sự khiêm nhường ấy mà Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ được một lượng lớn người hâm mộ trung thành. Trong khi nhiều ngôi sao chọn cách sống xa hoa, xuất hiện ở những nhà hàng sang trọng, cô lại chọn một góc nhỏ ven đường để tự thưởng cho mình một buổi tối yên bình. Điều này khiến khán giả càng yêu quý hình ảnh một ngôi sao không đánh mất bản thân vì hào quang nổi tiếng. Dẫu vậy, sự kiện này cũng khiến nhiều người đặt câu hỏi về quyền riêng tư của nghệ sĩ. Một bộ phận cư dân mạng cho rằng việc chụp ảnh và đăng tải mà không được sự cho phép của cô là hành động chưa đúng mực. Dù cô không phản ứng gay gắt, nhưng rõ ràng người nổi tiếng cũng cần có không gian riêng. Có người bình luận, Dĩnh không nói gì không có nghĩa là cô ấy thích bị chụp lén. Mong mọi người yêu thương cô theo cách văn minh hơn. Thật ra, đây không phải là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh bị fan bắt gặp trong những khoảnh khắc đời thường như vậy. Cô từng nhiều lần bị ghi lại hình ảnh khi đi dạo phố, ăn kem hoặc ngồi cà phê một mình. Mỗi lần như vậy, phản ứng của khán giả đều rất tích cực, vì điều đó khiến họ cảm thấy cô không quá xa cách, mà là một người phụ nữ nhẹ nhàng, dễ gần và vô cùng ấm áp. Một chi tiết được nhiều fan chú ý trong bức ảnh lần này là ánh mắt của cô. Dù chỉ nhìn lên thoáng qua, nhưng ánh nhìn ấy rất dịu dàng, không có sự đề phòng hay khó chịu. Nó khiến người hâm mộ cảm thấy như đang gặp một người bạn thân thiết chứ không phải một ngôi sao hàng đầu. Trên các diễn đàn, cư dân mạng còn bàn tán vui rằng, nếu hôm đó mình cũng ở quán ăn đó, chắc mình sẽ run mất. Cô ấy giống như một cơn gió nhẹ trong đêm, khiến mọi người cảm thấy cuộc sống bình yên hơn. Một số người còn lãng mạn hơn, nếu như một ngày bạn có thể tình cờ gặp thần tượng của mình ở một quán nhỏ ven đường,
thì đó chính là món quà tuyệt vời nhất. Vài ngày sau khi sự việc xảy ra, nhiều phóng viên giải trí đã cố gắng tìm lại quán ăn nhỏ ấy để phỏng vấn chủ quán. Bà chủ quán cười nói, tôi cũng không biết cô ấy là ngôi sao gì đâu. Hôm đó cô ấy chỉ gọi vài món đơn giản, ăn rất từ tốn và lịch sự, không có thái độ ngôi sao gì cả, chỉ là một cô gái rất ngoan, rất lễ phép. Câu trả lời ấy càng khiến hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh thêm đẹp trong mắt công chúng. Sự kiện tưởng chừng nhỏ bé này lại mang một ý nghĩa đặc biệt, nó cho thấy khoảng cách giữa người nổi tiếng và công chúng không phải lúc nào cũng xa vời. Đôi khi, chỉ cần một hành động giản dị như một bữa ăn ven đường cũng đủ khiến người hâm mộ cảm thấy gần gũi hơn bao giờ hết, và có lẽ chính vì vậy mà suốt bao năm qua, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một ngôi sao tài năng mà còn là hình mẫu về sự chân thành trong giới giải trí. Dù thời gian có trôi qua, ánh hào quang có thay đổi, cô vẫn giữ nguyên bản chất thật của mình, một cô gái nhỏ từng bước đi lên bằng chính nỗ lực, vẫn yêu thích những điều bình dị và vẫn biết trân trọng những khoảnh khắc yên bình nhất. Bức ảnh tại quán ăn ven đường hôm ấy không phải một khoảnh khắc được dàn dựng, nó là một phần đời thật, một lát cắt nhẹ nhàng nhưng sâu sắc khiến người ta càng thêm yêu mến và nể trọng Triệu Lệ Dĩnh. Và chắc chắn, trong tim người hâm mộ, hình ảnh ấy sẽ không bao giờ phai nhạt, vì nó không chỉ đẹp ở hình thức mà còn đẹp bởi sự chân thành từ trái tim của một ngôi sao thật sự. Sau khi những bức ảnh về Triệu Lệ Dĩnh lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội, dư luận tiếp tục sôi nổi bàn tán không ngớt. Từ một khoảnh khắc giản dị, sự kiện này bỗng trở thành chủ đề hot, được các trang tin giải trí, blogger nổi tiếng và cộng đồng fan khai thác với nhiều góc nhìn khác nhau. Nhiều người cho rằng đây chính là điểm khác biệt, giúp Triệu Lệ Dĩnh luôn chiếm được trái tim khán giả, không phải những bộ váy xa hoa hay các chiến dịch quảng bá rầm rộ, mà là sự gần gũi, dễ mến và cách sống chân thực. Một fan kỳ cựu đã viết trong một bài đăng dài, tôi đã theo dõi cô ấy từ những ngày còn là diễn viên vô danh. Khi ấy cô ấy thường mặc quần áo bình dân, tự mình đi xe buýt đến phim trường. Dù hôm nay đã trở thành minh tinh hàng đầu, nhưng điều khiến tôi cảm động là Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được sự giản dị ấy. Nhìn thấy cô ngồi ăn ở quán nhỏ như thế, tôi bỗng có cảm giác như mình chưa bao giờ mất cô ấy vào thế giới xa hoa của showbiz. Đặc biệt, hành động không né tránh ống kính của cô cũng được ca ngợi. Thay vì tỏ ra khó chịu hay lập tức rời đi, cô nhẹ nhàng đáp lại bằng một nụ cười thân thiện. Một số nhà bình luận giải trí cho rằng đây là bản lĩnh của một ngôi sao đích thực, người hiểu rõ sức ảnh hưởng của mình nhưng không để điều đó làm mất đi sự tự nhiên trong cuộc sống. Một chi tiết nhỏ nhưng được chia sẻ nhiều chính là cách Triệu Lệ Dĩnh nói chuyện với chủ quán. Nhiều người kể lại rằng sau khi ăn xong, cô nhẹ nhàng cảm ơn, còn cúi đầu chào bà chủ quán trước khi rời đi, không có trợ lý trả tiền hộ. Cô tự mình thanh toán, nhận lại tiền thừa và nói, cảm ơn, rất lễ phép. Một cư dân mạng từng có mặt tại quán kể lại, lúc cô ấy rời đi, tôi chỉ đứng nhìn từ xa, thật sự có cảm giác như một cơn gió thoảng qua. Cô ấy không cần làm gì đặc biệt, chỉ cần một nụ cười cũng khiến cả quán bừng sáng. Trên mạng xã hội, nhiều bình luận xúc động, Dĩnh đúng là đỉnh của giản dị, cô ấy không cần cố gắng để gây ấn tượng, vì bản thân cô ấy đã là một điều rất đặc biệt. Tôi nghĩ chính vì sự chân thật này mà cô ấy chưa bao giờ mất đi sự yêu mến của khán giả. Dù đã hoạt động trong giới giải trí nhiều năm, hành động nhỏ nhưng lại khiến người ta cảm thấy ấm lòng. Một số bài báo còn cho rằng đây là minh chứng rõ ràng cho tính cách thật của Triệu Lệ Dĩnh. Dù đã bước lên đỉnh cao sự nghiệp với vô số giải thưởng danh giá, hợp đồng quảng cáo triệu đô, cô vẫn giữ được cái gốc của một cô gái bình dị từng bước vươn lên bằng sự kiên trì. Trong một buổi phỏng vấn cũ, cô từng nói, tôi chưa bao giờ nghĩ mình là ngôi sao, tôi chỉ là một người làm nghề diễn viên. Khi không làm việc, tôi thích về nhà nấu ăn, thích đi ăn hàng cùng bạn bè, thích những điều nhỏ bé khiến cuộc sống trở nên dễ chịu. Không ít người cũng liên hệ đến hành trình trưởng thành của Triệu Lệ Dĩnh. Từ một cô gái vùng quê lên thành phố lập nghiệp, cô từng trải qua những năm tháng khó khăn với lịch quay dày đặc, bị từ chối nhiều lần vì không xuất thân từ trường đào tạo chính quy. Chính sự mạnh mẽ và không quên cội nguồn đã tạo nên con người cô hôm nay, một minh tinh nổi tiếng nhưng vẫn luôn giữ được nét khiêm nhường. Một điều thú vị nữa là sau khi hình ảnh này được lan truyền, lượng người tìm đến quán ăn nhỏ ven đường nơi cô từng ghé qua tăng vọt. Bà chủ quán kể trong một buổi phỏng vấn, mấy hôm nay, có nhiều bạn trẻ đến đây ăn rồi hỏi, cô Triệu có ngồi đây không? Ai cũng cười rất vui vẻ. Tôi cũng không nghĩ chỉ một lần cô ấy đến ăn mà quán nhỏ này lại được nhiều người biết đến. Vậy, thậm chí, một số fan còn đùa rằng quán ăn ven đường bây giờ chính là điểm trái tim huyền thoại của fan Triệu Lệ Dĩnh. Sự kiện này tuy nhỏ nhưng lại có sức lan tỏa mạnh mẽ. Trong khi nhiều ngôi sao chọn giấu kín đời sống cá nhân, Triệu Lệ Dĩnh không cố ý khoe cũng không né tránh. Chính thái độ bình thản ấy đã khiến khoảnh khắc đời thường của cô trở nên vô cùng quý giá. Một bài viết bình luận trên một tờ báo lớn đã viết, khi một ngôi sao không còn bị ánh hào quang chi phối mà có thể thoải mái tận hưởng cuộc sống như một người bình thường, đó là khi họ thực sự mạnh mẽ. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh điều đó, và có lẽ đây cũng là lý do vì sao sau bao nhiêu năm cô vẫn giữ vững vị thế trong lòng khán giả, không chỉ nhờ tài năng diễn xuất mà còn nhờ trái tim ấm áp và nhân cách khiêm nhường.
hình ảnh cô ngồi ăn ở quán nhỏ ấy sẽ không chỉ là một tấm ảnh lan truyền nhất thời, nó sẽ trở thành một kỷ niệm mềm trong trái tim người hâm mộ, một khoảnh khắc cho thấy vẻ đẹp chân thực và giản dị nhất của một ngôi sao lớn, bởi lẽ chính những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy mới là thứ khiến một ngôi sao trở nên vĩ đại trong lòng công chúng. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một diễn viên, mà còn là biểu tượng của sự chân thành, của nét đẹp gần gũi giữa thế giới giải trí đầy xa hoa và áp lực. Và khoảnh khắc ngồi ăn quán ven đường hôm ấy, một khoảnh khắc không dàn dựng, không ánh đèn sân khấu, có lẽ sẽ được nhắc lại rất lâu về sau như một minh chứng cho điều đó.